Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình. Thì cái video trước thì mình đã làm một khói bằng cái bì bột này. Thì hôm nay thì mình sẽ thử mình làm chơi với cái bột này thì sẽ như thế nào nhé. Mình sẽ chơi với cái bột này. Thì bây giờ thì mình sẽ đổ bột ra. Rồi, cái bì bột đây video trước mình đã làm nửa cái bì bột rồi, còn nửa bì. Đó. Cho đây mình làm vô đây này. Rồi. Thì mình nói chứ video trước thì bột này nó rất là mịn đây. Các mình luôn đỡ vô thì khá là đã tay luôn á. Để dồn nó về phía bên đây đi. Bởi vì cái khay này rất là to, bột thì không thể có nhiều được thì mình cho một bên đây đi. Đây. Thì bây giờ mình sẽ cho nước vào, cho nhiều quá rồi, chết rồi, không sao, trộn đều lên là nó sẽ đặc lại thôi. Khi trộn lại thì mình đã thấy nó cứng rồi, thì bây giờ mình sẽ cho thêm một xíu nữa. Thì bột của mình thì nó cũng sắp thành được rồi nha các bạn. Chúng ta thêm chút nữa đi. Rồi, bây giờ là ở chơi được rồi ạ. Thấy nó chảy không? Nó chảy. Nhưng khi mình đụng vào không có một chất gì hết. Đây này. Đây chảy nè, các bạn thấy nó chảy không? Chảy. Nhưng mà khi mình đụng vào nó không có gì hết, chỉ dính sơ sơ thôi, không phải là một cái chất nước gì đâu nha các bạn. Đó là nó vui ở chỗ đó. Bây giờ mình sẽ thử, mình cầm lên thử nha. Đây, mình nắng thành cục luôn này. Ở đây thì chúng ta có thể tự tạo chơi ở nhà cho các em của mình chơi, nó không có độc mà chơi nó thích nữa. Đây là giọt thành cục nè, đây rạng này, nếu mình bóp mạnh thì nó sẽ rớt ra nè, đó. Nhưng khi mà mình đợi lâu thì nó sẽ chảy. Đây, mình sẽ làm lại. Đây một cục ha. Đây, mình đợi theo lâu nè. Bạn có thấy nó chảy không? Nhưng mà khi chúng ta bóp lại, cái này bóp lại thì nó sẽ cứng, mà thả ra thì nó sẽ mềm. Một cái chất gì đó rất là kỳ. Thì cái trò chơi này thì nó cũng đang rất là hot ở trên Instagram. Đó. Ngày xưa thì mẹ mình thường làm mấy cái món gì mà nhà bột á, thường mình cũng làm, mình chơi vậy. Nhưng mà không biết bây giờ là nó là một công thức hot như vậy luôn á. Đây nè các bạn. Đây. Giống như nước luôn á. Giống như nước. Mà khi chúng ta đọng vào lại cho cái đây này.
Nhìn thì khá giống là nước, nhưng mà khi mình đụng vào á thì nó sẽ bị nó không biết nói sao nữa. Đụng vào thì nó sẽ cảm giác như thế này nè. Đó, ấn vào thì nó sẽ chạy ra liền. Nhưng mà khi chúng ta mò vô thì chúng ta sẽ cảm như là một cái vật thể rắn. Nhưng mà khi chúng ta để tay lâu này, sẽ để tay lâu này, sẽ chìm cái ngón tay để chúng ta xuống. Vì cái này nó cạn quá, nó sẽ dồn nó lại một chỗ. Rồi, bây giờ mình sẽ đỡ ngón tay xuống này. Chạy xuống nha các bạn, chạy xuống sẽ làm cho cái ngón tay của ta nó bị dính. Tuy cho cái này thích nhưng mà nó hơi bị dơ tay. Cái này nhìn từ còn giống như slime á các bạn. Mà slime đi kỳ quá. Chơi. Để cá cục đây nè. Đấy mình bỏ trong đây luôn. Các bạn hãy tự làm ở nhà chơi nha. Nhà chơi khá là vui nhưng mà nó bị dơ thì không sao đâu, dơ này chúng ta rửa nước thì nó sẽ ra liền thôi. Đó. Đó, rất thích luôn nha các bạn. Nó chạy đó. Và mình còn một chút bột này nữa, chứ nữa nó sẽ làm cho thiệt là nhiều và mình chơi luôn. Ok, và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu như các bạn thích video này hãy cho mình một like và một subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.